Thế Giới Slam. Hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm slam bánh Oreo. Nguyên liệu của chúng ta sẽ gồm có là lam, là mình làm bằng keo sữa, mình làm từ trước tại vì những cái bước này là thường thì các bạn cũng đã biết hết rồi, nên lần này thì mình sẽ không giới thiệu cho các bạn nữa. Thứ hai chính là đất sét nhật. Thứ ba là tuyết nhân tạo. Thứ tư là một cái charm hình bánh Oreo rất là dễ thương luôn. Bây giờ chúng ta hãy bắt đầu đi nào. Đầu tiên là chúng ta sẽ chia nhỏ cái phần slam này ra làm hai phần khác nhau. Sẽ cắt đi một cái phần này. Mình sẽ cho phần slam còn lại vào một cái tô. Sau đó mình sẽ bỏ đất sét nhật vào. Lam của mình sẽ còn hơi dính một chút xíu. Mình thích làm slam nó còn hơi dính các bạn. Khi mình cho những nguyên liệu khác vào thì nó sẽ vừa tầm, không có bị quá cứng. Đất sét nhật của mình màu đen mình sẽ cho vào một nửa gói. Rất là tơi luôn các bạn. Đất sét Nhật thì mình cảm thấy nó rất là khác đất sét nặng của bên Việt Nam mình, cũng như là đất nặng Play-Doh. Thấy đất sét này khác và giá thành của nó thì rẻ hơn rất là nhiều luôn các bạn. Thì mình sẽ trộn đều nó lên ra một cái màu tốt vui luôn các bạn ạ. Cái màu tối như vậy á, nó mới giống cái vỏ bánh của bánh Oreo được. Nếu các bạn nào mà muốn tạo màu đậm hơn thì các bạn có thể là cho cả gói và màu đất sét nhật vào nha. Chắc có lẽ là mình sẽ cho thêm một tí vào nữa, tại vì mình thấy cái màu này cũng chưa đủ đậm cho lắm. Khá là giống rồi đó các bạn ơi. Đây là slam chúng ta pha cùng với đất sét nhật các bạn ạ. Một cái màu đen rất là đẹp luôn ha. Cái màu đen này theo nhiều bóng và màu này rất là xốp luôn. Khi mình pha chung với đất sét nhật các bạn rất là tơi, rất là đã luôn. Đổ nước vào đây. Wow, các bạn thấy không? Cái của mình mở rất là phồng luôn. Tuyết nở to các bạn nhỉ? Mình sẽ sờ thử vào đây. Tuyết mình rất là mềm, rất là mịn luôn, cực kỳ mịn luôn các bạn ơi. Sẽ cho phía dưới này một chút nữa. One day
ngọt hơn so với ban đầu rồi. Rất là thơm luôn. Rất là bông các bạn. Thì tươi luôn. Mary had a little lamb, little lamb, little lamb. Mary had a little lamb, its fleece was white as snow. Mary had a little lamb, little lamb, little lamb. Mary had a little lamb, its fleece was white as snow. And everywhere that Mary went, Mary went, Mary went, and everywhere that Mary went, the lamb was sure to go. Đây là hũ bánh Oreo của mình đã cho vào hộp rồi. Phía trên này còn mình còn có một cái trang bánh Oreo rất là dễ thương luôn, rất là đẹp luôn các bạn. Đây, các bạn xem rất là giống luôn. Slime của mình cực kỳ mềm và dẻo luôn các bạn ạ. Bây giờ mình sẽ lấy ra và thử chơi nhé. Sau khi mình đã lấy slime của chúng ta ra rồi, các bạn nhìn xem slime của mình làm có giống bánh Oreo không nào. Bây giờ mình sẽ thử trộn nó lên các bạn nhé. Patiently about, patiently about, and waited patiently about till Mary did appear. Rất là dễ thương. Rất là dễ thương đâu các bạn. Why does the lamb love Mary so, Mary so, Mary so? Why does Đến đây thì video mình đã kết thúc rồi. Nếu các bạn thích cái bánh Oreo này của mình thì hãy cho mình một like và đừng quên nhấn vào